nhưng mà đây máy phát nó nằm ở trên rất là cao. Đó là những cái thiết kế mà Mạnh nghĩ là chắc là bọn Mỹ nó làm nó rất là hay ở chỗ đó. Xin chào tất cả anh em, và hiện tại Mạnh đang có mặt tại showroom cánh đồng vàng John Deere tại ngã tư đường Mòn Hồ Chí Minh, xã Thọ Sương, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa. Và thưa anh em, video này Mạnh sẽ giới thiệu toàn bộ hệ thống kỹ thuật của máy John Deere 5045D. Và thưa anh em, chiếc máy 5045D phù hợp cho cả dụng nước và cho cả dụng khô. Và thưa anh em muốn tìm hiểu thêm về các cái thông tin để sở hữu chiếc máy 5045 này thì hãy liên hệ với số điện thoại 0343 528 789 hoặc truy cập website donvàng.vn. Ở đó sẽ có giải đáp cho anh em rất nhiều thông tin nữa. Nhưng anh em xem video này sẽ biết được các cái hệ thống kỹ thuật cụ thể của cái máy, và cuối video mình sẽ nói về cái mức giá bán của cái máy này để cho anh em tham khảo. Tuy nhiên mức giá đó sẽ phụ thuộc vào rất nhiều các cái hỗ trợ tiếp theo để cho anh em có thể chủ động sở hữu được chiếc máy. Anh em hãy theo dõi kỹ video này. Và thưa anh em, chiếc máy này có hệ thống kỹ thuật, có thiết kế phù hợp cho cả dụng khô và dụng nước. Cân nặng của nó là 1830 kg, rất là phù hợp khi mà anh em đi dụng nước cũng như là kéo cày, tăng cái lực kéo cày ở dụng khô. Và cái bề rộng của cái máy, thưa anh em đây ạ, bề rộng của máy là 1m81, thưa anh em, 1m81. Và hoàn toàn chiếc máy này có thể thu hẹp được lốp 10 phân. Thưa anh em, thu hẹp được 10 phân lốp bằng cách là chúng ta có thể thay cái lốp này vào bên trong. Đây ạ, khoảng cách này thu hẹp được 10 phân hai bên, chỉ còn 1m71 thôi thưa anh em. 1m71 để cho anh em có thể hoàn toàn xới lên luống, lên quản những cái công việc mà chúng ta cần phải xới, cần phải lên quản, lên luống thì nó rất là phù hợp. Đó là một ưu việt đầu tiên. Và thưa anh em, Mạnh sẽ đi qua 5 phần để cho anh em nắm rõ. Thứ nhất là phần động cơ, thứ hai là phần hộp số, thứ ba là phần hệ thống khung gầm, và thứ tư là hệ thống thủy lực, và thứ năm là hệ thống điện. Mạnh đi đến động cơ là hệ thống đầu tiên thưa anh em. Động cơ 5050D với cái mã lực là 45 mã lực và mô men xoắn cực kỳ lớn. Anh em biết, anh em mà hiểu về máy John Deere thì sẽ biết được là máy John Deere có cái mô men xoắn rất là lớn, tức là thoát tải rất là lớn. Cái động cơ 5045 này nó sẽ tạo ra cho chúng ta những cái lực cực kỳ lớn để chúng ta có thể thoát tải, cày kéo. Và động cơ này được làm mát bằng nước, lọc gió bằng khí khô. Và thưa anh em, để mà biết được cái động cơ có cái độ tải trọng, cái độ tải lớn hay không thì tất nhiên anh em phải làm việc thật sự chúng ta mới biết được. Nhưng mình cung cấp cho anh em một thông tin là đó là đây là động cơ của John Deere, động cơ John Deere của Mỹ nhé thưa anh em. Và động cơ 3 xi lanh phun nhiên liệu trực tiếp. Phun nhiên liệu trực tiếp thì anh em đã xem ở rất nhiều video của Mạnh đánh giá rất là cao những cái động cơ mà phun nhiên liệu trực tiếp nó sẽ đốt cháy nhiên liệu rất là hoàn toàn, và nó tiết kiệm nhiên liệu cũng như sinh ra cái công suất cũng như mô men xoắn rất là cao. Đặc biệt là động cơ 3 máy thì nó sẽ tạo ra cái mô men xoắn rất cao, bởi vì xi lanh của nó được thiết kế rất là to và xi lanh rời. Thưa anh em, động cơ xi lanh rời để chúng ta có thể bảo dưỡng máy sau khi nó được hàng rất là nhiều giờ rồi, rất là nhiều giờ rồi, và xi lanh rời nhé thưa anh em. Và một điều quan trọng để mà động cơ nó chạy rất là mượt mà và nó đứng ở vị trí top của hệ thống động cơ dầu diesel, đó là phun nhớt, hệ thống kim phun nhớt để bôi trơn xi lanh cưỡng bức. Thưa anh em, phun nhớt vào xi lanh luôn chứ không phải là tự quay xong rồi tự vung nhớt lên, không phải. Thưa anh em, nó vừa phun nhớt và nó làm cho cái xi lanh được bôi trơn rất là tốt, và cái chất lượng của nó tăng cao, tuổi thọ tăng cao, để cho anh em hoàn toàn yên tâm về cái hệ thống động cơ. Đó là sơ về động cơ thưa anh em. Việc thứ hai mà Mạnh muốn giới thiệu cho anh em đó là hệ thống số. Máy John Deere 5045D là có 8 số tiến và 4 số lùi thưa anh em, 8 số tiến 4 số lùi. Cái cần số được thiết kế rất là nhẹ nhàng ở hai bên hông. Thưa anh em, ở hai bên hông để chúng ta có thể di chuyển bên này hoàn toàn có thể hợp lý. Và điều quan trọng thưa anh em đó là khi mà hệ thống số ở hai bên thế này thưa anh em, tức là cái lực của nó, của hộp số rất là lớn, cái công suất rất là lớn thì người ta mới thiết kế hai bên này, và hai bên này rất là tiện. Đây ạ, anh em có đi xa ra một chút mình sẽ thao tác cho anh em xem. Đây là
đi tiến số chậm thưa anh em, đây là đi lùi và đây là đi tiến số nhanh. Đó là cái thiết kế rất là nhanh và chúng ta hoàn toàn có thể thao tác một cách rất là nhẹ nhàng, tay chân không phải lo, và chúng ta hoàn toàn có thể bước qua đây một cách rất là nhẹ nhàng. Đó là thiết kế số của máy John Deere côn kép thưa anh em, hệ thống côn kép và côn khô thưa anh em, côn kép và côn khô, và có cái đường kính của cái côn ấy, đường kính của mặt phíp ấy, mặt ma sát nó rất là lớn, nên là cái tuổi thọ của côn cực kỳ là cao, và anh em không phải lo cái chuyện là côn nó trượt hay là thay côn, không bao giờ có, gần như là nó rất là thấp thưa anh em, đường kính nó rất là to nên nó chịu được cực kỳ tốt. Ngoài ra nó được thiết kế là cái côn kép, tức là côn của sới là riêng nhưng mà lại hoàn toàn bằng cơ nhé thưa anh em, để anh em có thể kéo móc này, có thể di chuyển và có thể chủ động lắp các cái nông cụ. Ngoài phay sới ra thì rất là đơn giản rồi, nhưng mà chúng ta có thể lắp được móc này, ra côn được móc bằng tay rất là nhẹ nhàng, và ngoài ra chúng ta có thể lắp được cái nông cụ quấn rơm một cách cực kỳ chủ động, bởi vì chúng ta giẫm côn này thì côn sới nó vẫn quay, nhưng nếu như chúng ta muốn ra côn, chúng ta giẫm côn này và chúng ta đóng côn tay, ra côn tay thì thật sự là nó rất là tiện lợi, mà Mạnh cũng không biết mô tả với anh em thế nào để cho anh em hiểu cái sự tiện lợi của nó, nhưng mà thật sự là đó là một điểm vô cùng hay mà Mạnh biết trên cái con máy 50455D này. Đó là về hệ thống côn, nhưng mà hệ thống số của nó, Mạnh nói thêm về hệ thống số bánh răng của nó hoàn toàn là bánh răng nghiêng thưa anh em, bánh răng nghiêng. Cái bề rộng ăn khớp của bánh răng nó rất là rộng để cho cái độ bền của bánh răng nó tăng lên, lực nó tăng lên, và ngoài ra cái việc đóng số của nó, cái việc vào số của nó hoàn toàn là Colin Ship. Colin Ship ở đây là hệ thống đồng tốc và có cái việc đóng số ở cổ bánh răng, có nghĩa là có một cái trung gian nó đi qua bên này, nó đi qua bên kia để khớp bánh răng, chứ không phải là đưa cái bánh răng to vào đây, không phải đưa cái bánh răng to từ ngoài vào đây, mà có một cái cổ giống như cổ áo này này, nó sẽ khớp hai cái bánh răng lại, thì cái việc đóng số của nó cực kỳ ngọt ngào và nó rất là bền thưa anh em. Đó là nó sẽ thể hiện cái sự ít vô cùng cái chuyện hóc số và đóng số. Tại sao cái máy John Deere nó lại đóng số có thể ngọt ngào như vậy, đó là lý do. Và một điều quan trọng nữa, được bôi trơn bằng hệ thống phun nhớt bằng cái nhớt hồi từ hệ thống lái, bằng nhớt hồi từ hệ thống lái, có vòi phun trực tiếp vào bánh răng ở bên trong hộp số. Mình sẽ cho anh em xem một đoạn video ngắn cái việc phun nhớt đó, và phun nhớt đó ấy, nó còn phun từ tâm trục để làm bôi trơn toàn bộ hệ thống bánh răng thì cực kỳ là tuyệt vời, và nó sẽ làm cho cái độ bền của hộp số nó cao lên. Khi mà anh em đi lên dốc, nhớt nó hửng ấy, ở các cái dòng máy khác nhớt nó hửng thì cái bánh răng phía trước nó sẽ không được bôi trơn và nó sẽ rất là nhanh hỏng, nhưng mà cái này không phải. Chúng ta đi lên dốc hoặc đi xuống dốc thì cái độ hửng của hộp số, của những cái bánh răng không được bôi trơn, không được ngập vào nhớt, nó sẽ rất là nhanh mòn. Nhưng mà cái này không phải, nó phun nhớt trực tiếp. Ngoài việc vung nhớt bằng bánh răng lên, nó còn phun nhớt trực tiếp thì nó rất là tuyệt vời. Đó là nói nhanh về hệ thống số thôi thưa anh em. Cái việc thứ ba mà Mạnh muốn chia sẻ với anh em đó là hệ thống khung gầm. Thưa anh em, khung gầm máy John Deere 2 cầu và có kích thước bánh trước là 8/18 thưa anh em. Bánh trước là 8/18. Và bánh sau, thưa anh em, kích thước bánh sau là 14.9/28. Đây ạ, 14.9/28. Để anh em biết các cái thông tin cụ thể. Và đó là máy 2 cầu. Máy 2 cầu nhé thưa anh em. Trợ lực lái hoàn toàn. Và hệ thống sắt xi của nó cực kỳ lớn. Thưa anh em, hệ thống sắt xi cực kỳ lớn để cho tăng cái độ bền, tăng cái độ cứng vững của cái máy lên, để anh em hoàn toàn yên tâm khi mà chạy với một cái tải trọng lớn. Và đó là hệ thống khung gầm. Một điều đặc biệt của hệ thống gầm phía sau, thưa anh em đi lại phía sau với Mạnh đây ạ. Hệ thống gầm phía sau là trục cầu thẳng, thưa anh em, trục thẳng bánh răng hành tinh. Trục thẳng bánh răng hành tinh sẽ tạo ra chúng ta những cái độ bền cực kỳ cao, cũng như là công suất rất là lớn của cái hệ thống trục cầu sau. Và anh em nhìn thấy những cái hệ thống cơ khí của nó rất là hoành tráng, rất là mạnh mẽ. Thưa anh em, hiện tại trời đang mưa nhưng Mạnh sẽ nói nhanh cho anh em biết. Phần thứ tư đó là phần hệ thống thủy lực. Hệ thống thủy lực, thưa anh em, có hệ thống thủy lực chờ này, hệ thống thủy lực chờ nhé anh em, để chúng ta có thể lắp được cái hệ thống ben móc đẩy. Ngoài ra nó có hệ thống tăng cái lực kéo cày, cái hệ thống cảm biến lực kéo để tăng cái lực kéo lên, để nó gần như không bị trượt lốp, và cái lực kéo nó rất là mạnh. Khi mà chúng ta cày nặng, nó sẽ in một cái xong nó lại đi tiếp, bằng cách là nó sẽ nhấc nhẹ cái cày lên để móc xuống đất, nhúc nhẹ thôi nhá, nhúc nhẹ đến mức anh em không thể cảm giác được. Đó là một cái hệ thống ưu việt của Mạnh Thôi, nó là một điểm cộng có hệ thống thủy lực của máy 5045D thưa anh em. Và hệ thống lái toàn phần đây ạ,
hệ thống lái toàn phần và được bố trí phía sau, bố trí phía sau của máy rất là tiện lợi cũng như là an toàn cho tất cả các cái di chuyển của chúng ta khi mà chúng ta đi ở những cái địa hình khó cũng như là đất đồi đá nó nhiều thì nó nằm ở ngay phía sau và nó được bảo vệ bởi cầu trước. Đó là một điều, cũng là một điểm cộng mà mình cho rằng máy 5045D nó khá là chuẩn. Ngoài ra hệ thống thủy lực có cái bơm thủy lực rất là to thưa anh em. Đây ạ, bơm thủy lực khá là to, đường ống hút cũng rất là to, anh em sẽ thấy đường hút to thì bơm nó sẽ to và có cái lọc cực kỳ lớn thưa anh em. Đây nhìn sờ vào cái lọc thủy lực này phê, cực kỳ phê, nó lớn nên là nó sẽ làm cho cái máy của chúng ta, cái hệ thống thủy lực của chúng ta rất là bền bỉ và nó để dọc của cái máy, nó làm cho cái máy của chúng ta ấy khi mà chúng ta đi địa hình khó nó không bị va vào cái lọc, giống như cái lọc ngang thế này, để ngang hông thì nó sẽ va vào cái lọc, nhưng mà để dọc thì nó được bảo vệ bởi cái cầu, rất là hay thưa anh em. Và ngoài ra lực nâng của chiếc máy kéo này là đến 1,6 tấn thưa anh em. Lực nâng của hệ thống mắc bài điểm là 1,6 tấn, đó là cái hệ thống thủy lực. Và điều cuối cùng là hệ thống điện. Thưa anh em, trời thì đang rất là mưa nhưng mà mình thấy cái máy này nó rất là hay nên là cố gắng nói thêm một chút nữa để có thể đủ thời gian để cho anh em biết được trước khi chúng ta có thể đầu tư máy và trước khi chúng ta quyết định mua một cái máy thì thưa anh em là máy 5045D này Mạnh đánh giá nó rất là hay và nó phù hợp, cực kỳ phù hợp với cái mức giá tiền đầu tư của chúng ta. Thưa anh em, chính vì thế Mạnh cũng cố gắng để cung cấp cho anh em một số cái thông tin hệ thống điện, nói về cái máy phát nổ trên cao để cho đỡ vướng bùn, đỡ vướng nước khi chúng ta làm ở dụng nước. Rồi nó còn nhiều thứ nữa, nó còn cảnh báo tắt lọc gió để chúng ta có thể vệ sinh lọc gió, chủ động nhé, chủ động vệ sinh lọc gió. Ngoài ra các cái hệ thống cảnh báo nhiệt, cảnh báo nhớt, đèn báo nhiệt thì rất là tuyệt vời. Và một điều nữa, nó có thêm cái hệ thống cho anh em, hệ thống này ạ. Đây cho anh em, đây là hệ thống điện chờ, hệ thống nguồn điện chờ 7 chân. Để chúng ta lắp các cái đèn móc thì chúng ta cần phải đèn xi nhan, đèn sáng, rồi đèn phanh mọi thứ, thì cái hệ thống điện chờ của nó cũng là một cái rất là hay. Ngoài ra nó thiết kế thêm cho anh em đây ạ, nó thiết kế thêm cho anh em cái nơi cắm tẩu thuốc này, nơi cắm tẩu sạc này, đây 12V giống như xe ô tô luôn, nơi cắm tẩu thuốc, tẩu sạc 12V giống như xe ô tô. Đấy, rất là hay để cho chúng ta có thể sống với nó, ở với nó rất là lâu. Và thưa anh em, đây là hệ thống ắc quy. Hệ thống ắc quy của chiếc máy 5045 có cái công suất là 85 Ah thưa anh em, 85 Ah. Đây ạ, ta đi sang đây để chúng ta xem cái máy phát của nó rất là cao, anh em thấy không? Máy phát của nó ở trên rất là cao. Bình thường các cái dòng máy khác này máy phát nó nằm ở dưới đây, xa ra một chút thì anh em lùi ra một chút. Thưa anh em, bình thường cái máy phát nó nằm ở dưới đây, nhưng mà đây máy phát nó nằm ở trên rất là cao. Đó là những cái thiết kế mà Mạnh nghĩ là chắc là bọn Mỹ nó làm nó rất là hay ở chỗ đó. Đó là sơ qua về hệ thống kỹ thuật của máy 5045D. Trời thì rất là mưa nhưng mà mình nghĩ rằng là mình có trách nhiệm để phải thông báo, để phải thông tin đến anh em những cái hệ thống kỹ thuật của máy John Deere 5045 này để cho anh em biết được những cái thật sự người Mỹ người ta sang đây, người ta đưa máy sang đây để làm cái gì và tại sao người ta đưa sang đây với một cái mức giá rất là tuyệt vời. Thưa anh em, Mạnh cung cấp cho anh em một cái mức giá, đó là mức giá 380 triệu mà có rất nhiều các cái khuyến mãi cũng như là hỗ trợ. 380 triệu thưa anh em, một mức giá tuyệt vời, một cái máy rất là tốt. Và thưa anh em, những cái cục sắt quá lớn cũng như là Mạnh thấy rằng là cái máy này với một cái mức giá mà nó còn rất nhiều khuyến mãi đi theo. Anh em muốn biết được thêm các cái chi tiết về khuyến mại, về hỗ trợ thì hãy liên hệ với số điện thoại 0343 528 789 hoặc truy cập website dongbang.vn. Mà nhắc lại một lần nữa, 0343 528 789 để biết thêm chi tiết cũng như là biết thêm rõ cái phương án làm sao để chúng ta sở hữu được chiếc máy này, đỡ mất cái sự chân thành của Mạnh trong những cái buổi mưa gió này. Thật sự là đi đến showroom cánh đồng vàng John Deere thì nó rất là xa, nhưng mà Mạnh cũng cố gắng để truyền tải cho anh em những cái chi tiết cụ thể về máy kéo John Deere 5045D để cho anh em có cơ hội được biết cụ thể để chúng ta quyết định đầu tư cho nó chính xác và hiệu quả. Đó là một cái mong muốn rất là lớn của Mạnh. Chúc anh em mua được những chiếc máy ưng ý
đi làm, người khỏe, máy khỏe và thu nhập cao. Xin chào và hẹn gặp lại anh em vào video lần sau. Nhớ nhấn vào chuông và nhấn vào đăng ký mỗi khi để nhận thông báo khi mà KTM Kỹ thuật Máy đăng video mới. Xin chào và hẹn gặp lại vào video lần sau.